Xin chào bạn, người đang nghe An Nhiên Podcast, nơi mỗi âm thanh là một hơi thở, mỗi câu chuyện là một giọt nước trong veo rơi xuống tâm hồn đang khát bình yên. Hôm nay, chúng ta cùng thư ký An Nhiên và Chủ tịch Lương Nguyễn bình về chủ đề Nhân Sinh Quan, Thế Giới Quan, Bạn Từ Đâu Đến, Bạn Đến Để Làm Gì, Bạn Đi Về Đâu, theo phong cách An Nhiên. Trong dòng chảy không ngừng của cuộc đời, mỗi con người đều từng tự hỏi: tôi từ đâu đến? Tôi đến để làm gì? Tôi sẽ đi về đâu? Những câu hỏi tưởng như triết học xa xôi ấy lại chính là nền tảng của nhân sinh quan và thế giới quan, hai trụ cột định hình cách chúng ta nhìn đời và sống đời. Chủ tịch công ty tư vấn sống An Nhiên, Lương Nguyễn mang đến một lối nhìn đặc biệt, phong cách An Nhiên, nơi mọi suy tư được hóa giải bằng sự bình thản, tỉnh thức và yêu thương. 1. Nhân sinh quan, cội nguồn của một cuộc sống ý nghĩa. Nhân sinh quan là quan niệm, cách hiểu của con người về cuộc sống, về giá trị của bản thân và những gì họ theo đuổi. Theo phong cách An Nhiên, nhân sinh quan không phải là những lý thuyết khô cứng, mà là một bản đồ tinh thần giúp ta tìm ra hướng đi cho chính mình. Người sống với nhân sinh quan An Nhiên sẽ hiểu rằng cuộc sống không chỉ là tích lũy vật chất, mà còn là hành trình tích lũy trải nghiệm, tình yêu thương và sự trưởng thành trong tâm hồn. Họ không chạy đua, không ganh đua, nhưng vẫn tiến lên, chậm rãi, bền bỉ và đầy ý nghĩa. 2. Thế giới quan. Khi thay đổi cách nhìn, thế giới cũng đổi thay. Thế giới quan là cách chúng ta nhìn nhận và lý giải thế giới xung quanh. Với phong cách An Nhiên, thế giới không phải là một nơi hỗn loạn đầy thử thách, mà là một sân khấu của những bài học. Mỗi biến cố không phải là rào cản, mà là cơ hội để trưởng thành. Khi có thế giới quan An Nhiên, chúng ta không còn nhìn cuộc đời bằng con mắt sợ hãi hay hoài nghi, mà bằng sự tin tưởng và bao dung. Thay vì hỏi, tại sao điều này lại xảy ra với tôi? Ta sẽ tự nhủ, điều này đến để dạy tôi điều gì? 3. Bạn từ đâu đến? Tìm về cội nguồn để hiểu chính mình. Câu hỏi tôi từ đâu đến không chỉ gợi mở về nguồn gốc sinh học, mà còn là lời nhắc về cội nguồn tinh thần. Theo phong cách sống An Nhiên, mỗi người không chỉ đến từ một gia đình, một vùng đất, mà còn đến từ một dòng chảy văn hóa, một kho tàng ký ức và tình yêu thương. Nhận ra cội nguồn giúp chúng ta biết ơn những gì đã tạo nên mình, từ cha mẹ, thầy cô đến cả những khó khăn đã rèn giũa ta. Một người an nhiên luôn bắt đầu hành trình sống bằng lòng biết ơn, bởi khi ta biết mình từ đâu đến, ta mới có thể bước tiếp vững vàng. 4. Bạn đến để làm gì? Ý nghĩa tồn tại của mỗi con người. Đây là câu hỏi quan trọng nhất. Tôi sống để làm gì? Một nhân sinh quan an nhiên không tìm câu trả lời trong danh vọng hay quyền lực, mà tìm trong sứ mệnh của bản thân. Có người đến để chia sẻ tri thức, có người đến để truyền cảm hứng, có người đến để hàn gắn những đổ vỡ, và tất cả chúng ta đến để học cách yêu thương. Chủ tịch Lương Nguyễn nhấn mạnh, sống an nhiên không nghĩa là buông bỏ, mà là sống tỉnh thức để làm tròn vai trò của mình, nhưng không đánh mất sự bình yên trong tâm hồn. 5. Bạn đi về đâu? Hành trình trở về bình yên. Một ngày nào đó, ai trong chúng ta cũng sẽ bước đến câu hỏi cuối cùng: tôi đi về đâu? Người an nhiên không sợ hãi điều này, bởi họ hiểu rằng cuộc đời là một vòng tròn. Chúng ta đến, trải nghiệm, học hỏi, yêu thương, rồi rời đi, để trở về với sự tĩnh lặng ban sơ. Người sống an nhiên không ám ảnh với sự kết thúc, mà tận hưởng hành trình. Họ để lại những điều tốt đẹp, một nụ cười, một sự giúp đỡ, một tình yêu, và an nhiên rời đi khi đến lúc, như một chiếc lá nhẹ nhàng rời cành khi mùa thu đến. 6. Ứng dụng phong cách an nhiên trong cuộc sống và công việc. Phong cách an nhiên không chỉ là triết lý sống, mà còn là kim chỉ nam trong đời sống cá nhân và quản trị doanh nghiệp. Trong cuộc sống cá nhân, giúp ta cân bằng, giảm áp lực, không để bản thân bị cuốn vào vòng xoáy ganh đua. Trong công việc, giúp lãnh đạo hiểu nhân viên hơn, tạo ra môi trường làm việc hài hòa, nuôi dưỡng sự sáng tạo và giá trị bền vững, thay vì chỉ chạy theo lợi nhuận ngắn hạn.
7. Kết luận, hành trình trở về với sự tỉnh thức. Nhân sinh quan và thế giới quan theo phong cách sống an nhiên chính là lời mời gọi bạn nhìn lại hành trình của chính mình. Bạn từ đâu đến? Hãy biết ơn cội nguồn. Bạn đến để làm gì? Hãy tìm ra sứ mệnh và sống trọn vẹn với nó. Bạn đi về đâu? Hãy chuẩn bị cho hành trình trở về bằng sự bình yên trong tâm hồn. Sống an nhiên không phải là sống chậm, mà là sống sâu. Không phải là trốn tránh, mà là đối diện với cuộc đời bằng tâm thế nhẹ nhàng. Bạn đã sẵn sàng bước vào hành trình sống an nhiên, nơi mọi câu hỏi lớn của cuộc đời đều được trả lời bằng sự tỉnh thức và bình yên chưa? Cảm ơn bạn đã lắng nghe An Nhiên Podcast. Nếu thấy lòng bình yên hơn một chút sau câu chuyện này, hãy chia sẻ để một người khác cũng được vui vẻ an nhiên nhé. Chúc bạn một ngày an lành. Lương Nguyễn, An Nhiên. An Nhiên, July 26, 2025. Hello you, the person listening to An Nhiên podcast, where each sound is a breath, each story is a drop of clear water falling into a soul thirsting for peace. Today, we will discuss with Secretary An Nhiên and President Luong Nguyen the topic Life View. Worldview. Where do you come from? What are you here to do? Where are you going in An Nhiên style? In the constant flow of life, every person has asked themselves, where did I come from? What am I here for? Where will I go? These seemingly distant philosophical questions are the foundation of our outlook on life and worldview, two pillars that shape the way we see life and live it. Chairman of An Nhiên Living Consulting Company, Luong Nguyen, brings a special perspective. An Nhiên style, where all thoughts are resolved by serenity, awareness, and love. 1. Philosophy of life, the source of a meaningful life. A philosophy of life is a person's concept and understanding of life, of their own values and what they pursue. According to An Nhiên style, a philosophy of life is not a dry theory, but a spiritual map that helps us find our own direction. People who live with An Nhien's philosophy of life will understand that life is not just about accumulating material things, but also about accumulating experiences, love, and spiritual maturity. They do not race, do not compete, but still move forward, slowly, persistently, and meaningfully. 2. Worldview. When we change our perspective, the world changes. Worldview is how we perceive and interpret the world around us. With the An Nhiên style, the world is not a chaotic place full of challenges, but a stage of lessons. Every incident is not an obstacle, but an opportunity to grow. When we have an An Nhiên worldview, we no longer look at life with fear or doubt, but with trust and tolerance. Instead of asking, why is this happening to me? We will ask ourselves, what is this coming to teach me? 3. Where do you come from? Find your roots to understand yourself. The question, where do I come from, not only suggests biological origins, but also reminds us of spiritual origins. According to the An Nhiên lifestyle, each person comes not only from a family, a land, but also from a cultural flow, a treasure trove of memories and love. Recognizing our roots helps us to be grateful for what has created us, from our parents, teachers, to the difficulties that have shaped us. An An Nhiên person always begins the journey of life with gratitude, because when we know where we come from, we can move forward firmly. 4. What are you here for? The meaning of each person's existence. This is the most important question. What am I living for? An An Nhiên philosophy of life does not seek the answer in fame or power, but in one's own mission. Some people come to share knowledge, some come to inspire, some come to heal broken hearts, and we all come to learn how to love. Chairman Luong Nguyen emphasized, living An Nhiên does not mean giving up, but living mindfully to fulfill one's role, but without losing peace of mind. 5. Where are you going? The journey back to peace. One day, each of us will come to the final question. Where am I going? Peaceful people are not afraid of this because they understand that life is a circle. We come, experience,
learn, love, and then leave to return to the original tranquility. Peaceful people are not obsessed with the end, but enjoy the journey. They leave behind good things, a smile, a help, a love, and leave peacefully when the time comes, like a leaf gently leaving a branch when autumn comes. 6. Applying the An Nhiên style in life and work. The An Nhiên style is not only a philosophy of life, but also a compass in personal life and business management. In personal life, helps us balance, reduce pressure, and not let ourselves get caught in the vortex of competition. In work, helps leaders understand employees better, create a harmonious working environment, nurture creativity and sustainable values instead of just chasing short-term profits. Thank you for listening to An Nhiên podcast. If you feel a little more peaceful after this story, please share it so that someone else can also be happy and peaceful. Wishing you a peaceful day. Luong, Nguyen, An Nhiên.